Chào anh em thợ và các bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn vấn đề về hơi và đầu bò trên chiếc xe Way 110 này các bạn nhé. Mời các bạn chú ý theo dõi video. Thì đây là cái chiếc xe Way 110 mà chúng tôi đã tháo hơi và đầu bò ra như thế này các bạn nhé. Lý do tại sao thì cái chiếc xe này tôi đã có clip ngắn giới thiệu cho các bạn rồi. Đó là kiểm tra thấy chiếc xe này nó bị ăn dầu ăn nhớt rồi. Và ăn luôn cả buji nữa các bạn nhé. Ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn nào mà chưa va vào cái vấn đề về dòng Way 110 nói chung này các bạn nhá, dòng Honda Way 110 này. Rất hay phải làm hơi làm đầu bò các bạn nhá. Thì đây là bộ hơi và đầu bò chúng tôi đã vừa tháo ra xong. Bây giờ tôi mới bắt đầu chia sẻ cho anh em cái vấn đề trên chiếc xe này phải làm những cái gì và sửa chữa những cái gì các bạn nhá. Đây là cái đầu bò của xe Way 110 đây các bạn. Chúng tôi phải tháo hết ra để chúng tôi làm lại hơi và đầu bò các bạn nhá. Cái chiếc xe này là đi nó bị cạn dầu cạn nhớt một lần, sau đó đổ dầu vào đi cố được một thời gian ngắn nữa, và đến bây giờ thì không đi nổi nữa, là phải dắt bộ đến đây và chúng tôi kiểm tra tháo và chúng tôi sẽ làm hơi được và làm đầu bò luôn các bạn nhé. Thì đây là chúng tôi đang tháo cái đầu bò ra. Trong kênh tôi cũng đã có rất chi là nhiều video hướng dẫn cho anh em tháo cái đầu bò của dòng Way 110 này rồi. Nay tôi sẽ không đề cập đến vấn đề tháo nữa, mà tôi sẽ tháo ra tôi xem là nó bị làm sao và hướng dẫn anh em cách xử lý, sửa chữa anh em nhá. Của cái dòng Way 110 này là nó mỗi cái cốt ở cái cò, cốt ở cái cò nhá, là nó có gen xoáy. Các bạn dùng cái gen nào nó vừa như cái căng xích này là xoáy là được. Đây là cốt của cái cò xả các bạn nhé. Đây bên cổ xả đây là cốt của cò xả. Và đây là cái lấm xả tôi đã chia sẻ với anh em trong những cái clip trước rồi, là cái lấm xả nó có một cái vấu ở đây. Tôi sẽ để tại đây, và đây là nấm hút, trục cò hút. Đây là cái cò hút nha anh em nhé. Đây, cò hút là nó không có cái vấu như cái cò xả. Đấy, các bạn để ý cái vấn đề này là không được nắp nhầm nha các bạn nha. Đây là cái trục cam của cái xe Way S110 chạy bị hết dầu, hết nhớt, chạy cạn nhớt luôn này. Ở cái trục cam này thì là có hai vòng bi, một vòng bi đây và một vòng bi đây, bị dơ hết rồi anh em nhé, các bạn nhé. Cái trục cam này là phải thay hết bi trục cam, và chúng ta xử lý lại hai cái rãnh mà cái cò nó chạy lên, bởi vì nó chạy cạn nhớt, nó bị gợn rồi các bạn nhá. Mỗi xe nó bị một bệnh khác nhau, chứ không phải xe nào tháo ra cũng phải làm hơi không và làm đầu bò không các bạn nhá. Như trên xe này nó sẽ khác một chút. Và tiếp theo nữa, bên trong này tháo hết rồi, không còn gì nữa, còn mỗi hai cái cây lấm này thôi. Hai cái cây lấm này các bạn nhá, hai cái cây lấm này ở trên xe này thì tôi sẽ không tháo ra nữa, bởi vì tháo ra có nhiều clip trong kênh hướng dẫn các bạn. Hai cái lấm này tôi sẽ thay luôn các bạn nhé, thay mới luôn. Hai cái lấm này tôi sẽ thay mới luôn. Đây là hai cái lò xo hai bên nhé các bạn nhé. Các bạn tháo ra, các bạn để ý cái hai cái móng ngựa rất chia nhỏ này, nó bốn cái móng ngựa này. Các bạn để thật cẩn thận nhá, không rơi đâu các bạn tìm. Thì đây là hai cái cò đây. Đây xin lỗi các bạn, đây là hai cái xúc áp. Hai xúc áp ở cái xe Way 110 này là tôi thay mới luôn, không giữ lại được các bạn nhé. Đây cái này còn không rút được ra,
khả năng nó vẫn rút được. Này, cái này nó bị bó, bị rít rồi các bạn nhá. Giữ lại là không ổn. Chạy thời gian nếu mà các bạn cố tình giữ lại hai cái cây lấm này. Nếu như trên xe này nha các bạn nhá, trên xe này nó chạy cạn nhớt này, đổ nhớt vào chạy cố này. Nếu như các bạn tháo ra mà các bạn giữ lại hai cái này, các bạn chỉ cần già đi thôi thì tôi đảm bảo với các bạn chạy chỉ được thời gian sau lại phải tháo ra làm lại cả luôn nha các bạn nhá. Ở đây đấy là về cái phần đầu bò. Đấy, về phần đầu bò là bi trục cam là phải thay mới này. Già lại hai cái rãnh chân bi cò này. Hai cái cò này thì không phải thay các bạn nhé. Cái hai cò và hai trục này không phải thay. Hai cái này cũng thế, và cái này phải xử lý bi các bạn nhé, xử lý bi và xử lý lại hai cái rãnh chân cò này, nó gợn rồi. Đấy là về phần đầu bò. Còn tiếp theo chia sẻ cho các bạn về phần hơi. Về phần hơi thì nó lại nhẹ nhàng hơn một chút, mà trên chiếc xe này cũng không nhẹ đâu, nó ít linh kiện hơn thôi. Và về phần hơi là cái quả piston và xi măng này, đây là cái quả trên xe đây, tôi vừa mới tháo ra trên xe. Quả này là chúng tôi sẽ thay luôn, không phải suy nghĩ. Đấy là vấn đề quả. Tiếp theo nữa, tháo ra tôi thấy cái bánh, đây là bánh trung gian nhé. Bánh trung gian nó nằm trong cái bưởng hơi. Bánh trung gian này rãnh mòn rồi, thay luôn. Và sau khi các bạn lên xe, nhắc nhở các bạn thêm này, lên xe là cái bánh tì nó ở trong này. Các bạn ngó qua đây là nhìn thấy, các bạn thấy bánh tì mòn thì các bạn bắt buộc phải tháo cái lốc đấy ra để thay bánh tì nhé. Còn các bạn thay tắt đấy không bao thay được. Các bạn hiểu ý chưa? Khi mà các bạn lên xe, các bạn phải ngó ở đây, các bạn kiểm tra xem cái bánh tì trong này là nó bị mòn cái rãnh răng, là các bạn phải tháo lốc này ra, các bạn thay bánh tì nhé. Đấy. Còn đây là cái cục hơi. Cục hơi này thì chúng tôi sẽ mang đi doa lòng và lên cốt luôn. Đấy là cái bệnh ở trên chiếc xe OES 110 này các bạn nhé. Nhắc nhở lại các bạn là không phải xe nào tháo ra cũng làm giống như xe nào đâu các bạn nhé. Mỗi xe một bệnh khác nhau, không giống nhau một chút nào. Cho nên là các bạn lưu ý các bạn nhé. Cục hơi này mà chúng tôi sẽ mang đi doa luôn và thay doa mới, thay quả, thay piston, thay xăng mới và thay ắc tay biên mới luôn. Đấy là cái vấn đề về hơi và đầu bò trên chiếc xe OES 110 ngày hôm nay các bạn nhé. Vừa rồi trong video tôi đã trình bày hết rồi các bạn nhé. Bạn nào mà còn chưa hiểu thì mời các bạn vào đăng ký kênh, nhấn chuông để các bạn nhận video sau tiếp theo các bạn nhé.